Nghe thấy tiếng kim loại rên rỉ đó không? Đó là âm thanh của lớp vỏ titanium đang phải chống chọi với áp suất gấp 92 lần trái đất. Để dễ hiểu, nó giống như việc bạn đang bị đè bẹp dưới đáy đại dương sâu 1 km, nhưng là bên trong một cái lò nướng khổng lồ. Nhiệt độ ngoài kia đang là 475 độ C. Nếu tôi thò tay ra ngoài cùng một thỏi chì sẽ tan chảy ngay lập tức. Tàu thăm dò xịn nhất lịch sử của nhân loại từng bị nướng chín ở đây chỉ sau 2 tiếng đồng hồ. Nhưng hôm nay, tôi sẽ chỉ cho các bạn cách cỗ máy lượng tử này giúp tôi sống sót trọn vẹn 24 giờ trên bề mặt sao Kim. Nhật ký sinh tồn giờ thứ 2. Tôi đã chính thức vượt qua tầng bình lưu của sao Kim. Trái ngược với những bức ảnh mịn màng các bạn hay thấy trên mạng, việc xuyên qua bầu khí quyển này giống như đâm sầm vào một bức tường gạch với vận tốc âm thanh. Các bạn biết không, bầu khí quyển của sao Kim có một hiện tượng gọi là siêu luân chuyển, circle rotation, nghĩa là những đám mây ở trên cao quay quanh hành tinh nhanh gấp 60 lần tốc độ tự quay của chính sao Kim. Tôi đang bị cuốn vào những siêu bão với sức gió lên tới 360 km/h. Nhìn ra ngoài cửa sổ lúc này, tất cả chỉ là một lớp sương mù đặc quánh màu vàng lục. Đó là những đám mây làm từ axit sulfuric đậm đặc. Nếu tàu của tôi làm bằng nhôm hay thép thông thường, nó đã bị ăn mòn rỗ như tổ ong chỉ trong vài phút. Nhưng nhờ lớp vỏ bọc bằng hợp kim titanium kết hợp gốm silicon carbide, tôi vẫn đang an toàn. Có một sự thật vật lý cực kỳ thú vị ở đây. Trời đang mưa axit. Hàng triệu giọt axit sulfuric đang rơi xuống từ độ cao 50 km. Nhưng chúng sẽ không bao giờ chạm tới mặt đất. Khi tàu của tôi hạ thấp xuống độ cao 30 km, nhiệt độ bắt đầu tăng sốc, khoảng 300 độ C. Mức nhiệt này khiến những giọt mưa axit bốc hơi ngược trở lại thành khí ngay giữa không trung. Một cơn mưa vĩnh cửu không bao giờ có điểm rơi. Và giờ, ở giờ thứ 6, tôi đã chạm đất. Cú va chạm không nảy lên như trên mặt trăng hay sao Hỏa, mà nó đánh kịch một tiếng cực kỳ nặng nề. Không khí ở đây đặc đến mức tàu của tôi không giống như đang hạ cánh trong không gian, mà là đang chìm xuống đáy biển, một biển khí CO2. Nhật ký sinh tồn giờ thứ 8. Tôi đang nhìn ra cảnh vật mà chưa có bất kỳ con người nào từng tận mắt chứng kiến. Bề mặt sao Kim. Không có mặt trời. Mây dày đặc đến mức chỉ có khoảng 2% ánh sáng mặt trời lọt xuống được tới đây. Toàn bộ thế giới bị nhuộm trong một màu cam hoàng hôn u ám và nghẹt thở. Các bạn hãy tưởng tượng đang đeo một chiếc kính râm màu cam, chùm chăn kín đầu và ngồi trong phòng tắm hơi. Đó chính là sao Kim. Tôi đang thử đẩy cần gạt để cỗ xe tiến lên phía trước vài mét. Chuyển động cực kỳ chậm chạp. Tại sao ư? Ở áp suất khổng lồ gấp 92 lần trái đất và nhiệt độ 475 độ C này, carbon dioxide, CO2, thứ khí chiếm 96% bầu khí quyển ngoài kia, không còn ở dạng khí nữa. Nó chuyển sang một trạng thái vật lý gọi là lưu chất siêu tới hạn, supercritical fluid. Nó vừa không phải chất khí, vừa không phải chất lỏng, mà mang đặc tính của cả hai. Nó lấp đầy không gian như một chất khí, nhưng lại có độ đặc và lực cản giống như một chất lỏng. Mỗi lần cỗ xe của tôi di chuyển, nó đang phải rẽ một thứ nước súp vô hình nặng trịch. Và các bạn nhìn mép màn hình góc phải, chân trời ngoài kia trông như đang cong vút lên, tạo thành một cái bát khổng lồ chứa cỗ xe của tôi ở giữa. Đó không phải do sao Kim nhỏ, mà là do hiện tượng khúc xạ ánh sáng. Không khí đặc đến mức nó bẻ cong các tia sáng, tạo ra một ảo ảnh quang học đánh lửa thị giác. Bề mặt phẳng lì của đá ba gian núi lửa trải dài vô tận. Cực kỳ tĩnh lặng, không một tiếng gió. Không khí quá đặc để tạo ra những luồng gió nhanh. Một địa ngục câm lặng tuyệt đối. Nhật ký sinh tồn giờ thứ 15. Chúng ta có rắc rối lớn rồi. Lớp vỏ titanium đang hoạt động tốt để chống lại áp suất, nhưng nhiệt độ 475 độ C ngoài kia đang muốn luộc chín tôi từ bên trong. Hãy nói một chút về nghịch lý nhiệt động lực học ở đây. Ở trên trái đất, khi máy tính hay động cơ của bạn bị nóng, quạt tản nhiệt sẽ hút không khí mát từ bên ngoài vào, thổi qua bề mặt nóng để mang nhiệt đi. Nhưng ở sao Kim, bên ngoài nóng gấp 20 lần bên trong. Nếu mở bất kỳ van thông khí nào, tôi sẽ ngay lập tức biến thành một miếng thịt nướng.
Vậy làm sao khoang lái này vẫn giữ ở mức 25 độ C? Đó là nhờ hệ thống tản nhiệt lượng tử tuần hoàn kín. Nó giống như nguyên lý hoạt động của một chiếc tủ lạnh. Tủ lạnh không tạo ra cái lạnh, nó hút nhiệt từ bên trong thức ăn và bơm ra cái giản nóng ở phía sau. Tàu của tôi cũng vậy. Nó phải dùng một lượng năng lượng khổng lồ từ lò phản ứng hạt nhân mini để cưỡng ép hút nhiệt độ từ khoang lái, sau đó nén nó lại ở mức nhiệt cao hơn cả 475 độ C của môi trường, rồi mới xả bức xạ nhiệt đó ra ngoài. Nhưng hiện tại, hệ thống làm mát đang báo lọi quá tải. Lớp cách nhiệt aerogel đang bị suy giảm hiệu năng do áp suất nén liên tục. Nhiệt độ trong khoang đang nhích dần lên, 28 độ, 30 độ, 35 độ. Các khớp nối cơ học bên ngoài cánh tay robot đã bắt đầu mềm ra. Kẽm, thiếc và chì ngoài đó đã hóa lỏng từ lâu. Tôi chỉ có khoảng 3 tiếng để khởi động lại chu trình làm mát khẩn cấp bằng nitơ lỏng dự phòng. Nếu không, bộ não điện tử của cỗ xe này sẽ tan chảy trước cả khi tôi kịp cảm thấy nóng. Mọi thao tác bây giờ phải cực kỳ chính xác. Đổ mồ hôi trên sao kim không phải là một ý hay đâu. Nhật ký sinh tồn, giờ thứ 23. Nhiệt độ khoang lái đã ổn định ở mức 26 độ C sau pha xử lý thoát tim vừa rồi. Và giờ là lúc chúng ta phải rời khỏi cái lò nướng áp suất này. Đây là phần khó nhằn nhất, cật cánh. Trọng lực của sao kim bằng 90% trái đất, nghĩa là để thoát khỏi lực hút của nó, tôi cần một lực đẩy tên lửa gần như tương đương với việc phóng tàu từ mũi Canaveral. Nhưng điều tồi tệ nhất không phải là lực hút, mà là lực cản. Nhớ lại việc khí quyển ở đây đặc như nước chứ. Việc phóng một quả tên lửa qua lớp lưu chất siêu tới hạn này tốn nhiên liệu khủng khiếp. Lực cản khí động học lớn đến mức nếu tôi tăng tốc quá nhanh, ma sát sẽ nung chảy ngay lập tức mũi tàu. Tôi phải bay lên với một tốc độ chậm rãi một cách đau đớn, đẩy lùi hàng nghìn tấn CO2 đang đè nặng lên đỉnh đầu. Giờ thứ 24, áp suất đang giảm. 50 atmosphere, 20 atmosphere, 1 atmosphere. Tôi đã chạm đến độ cao 50 km, khu vực của những đám mây axit sulfuric và bầu trời đang trong dần ra. Bằng điều khiển xanh trở lại, chúng ta đã làm được 24 giờ sống sót tại nơi khắc nghiệt nhất hệ mặt trời. Sao Kim là một bài học đắt giá về hiệu ứng nhà kính vượt tầm kiểm soát. Nó từng là một hành tinh có đại dương, có khí hậu ôn hòa giống trái đất, trước khi lượng CO2 khổng lồ nướng chín tất cả. Chuyến đi này không chỉ là thử thách sinh tồn, mà còn là lời nhắc nhở chúng ta phải trân trọng và bảo vệ chính bầu khí quyển của trái đất. Anh em thấy sao về chuyến du hành 24 giờ địa ngục này? Thót tim đúng không? Đừng quên nhấn like video, chia sẻ cho bạn bè và đặc biệt là đăng ký kênh ngay phía dưới để mình có động lực sản xuất tiếp những kịch bản sinh tồn điên rồ hơn nữa nhé. Tuần sau, các bạn muốn chúng ta đi đâu? Xuống đáy đại dương ngầm của mặt trăng Europa hay bay thẳng vào tâm bão Mộc Tinh? Để lại bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.